để rạng sáng ngày mai đưa Thiên Kiều về Mông Cổ. Không, em không về, em không về Mông Cổ. Khắc Thiên Kiều nếu không về Mông Cổ thì tên mã phu này phải chịu cực hình phải thảm nhất. Còn Thạch Xuyên, nếu tiểu tớ còn sống sót cho cuộc đời tên nô lệ thì xin tiểu tớ hãy về lại với quê ở lại nơi đây càng thêm khổ. Tôi không còn lại gì tất cả. Tôi chiến bại rồi đành chịu bó tay tôi. người tiễn đưa ta về lại quê hương với cánh trắng bụi mù, với ước ao đã tan thành sụp đổ, với kỷ niệm chưa thành sao đành dội có tan đi. Mặt trời lên cao em hãy lo tôi xếp lên đường mai mốt đây tàn chiến tàn. Anh sẽ về lại bên em để cùng nhau sinh hoạt và sẽ mang quà về hiến tặng cho em. Đường quang sang còn xa trăm triệu dời, ngựa tròn chân đang yên rộ bên ngoài. Xin tiểu tớ đừng nán lại nơi này. Ơi ngậm người sao người lại tiễn đưa ta, còn thương nhau mấy là còn khổ bấy nhiêu. Một bước xa rời lòng chợt thấy quặn đau. Khắc Thiên Kiều, tại sao em khóc? Không biết nữa, có lẽ là em đã yêu rồi. Em đã yêu nhưng người ấy là ai? Tại sao em khóc? Một người xa lạ mà em mới gặp lần đầu. Một người xa lạ thôi hết rồi.
Sa, yêu nhau là có tội phải không? Không, yêu nhau không bao giờ có tội. Nhưng anh chỉ muốn nói với em một điều mà từ bấy lâu nay anh ôm ấp mãi trong tim. Mà giờ đây đã muộn màng rồi, anh có còn lại gì đâu để nhớ thương những kỷ niệm trong đời. Mình đã một thời chắc chiều, trong tuổi còn thơ ấu hồn nhiên, để tạo dựng một thiên đường, một thiên đường đầy hoa thơm. Lời anh nói ra em đâu hiểu được gì, anh đã buồn đã khổ vì ai, và từ bao lâu rồi cho mãi đến ngày hôm nay. Đã từ lâu anh muốn nói với em một điều quan trọng, nhưng vẫn lặng câm theo ngày tháng lạnh lùng. Anh muốn nói với em một người nỗi đau sầu vì yêu. Cũng như anh, em là kẻ ngài chinh phạt đêm ngủ trên yên ngường. Gào hiểm ra nguy chứ bao giờ biết sợ sao, bỗng nhiên nghe lạnh cả tâm. Nhìn áng mây trôi lòng cũng sắc sẽ buồn, lòng dũng tướng chợt nghe mềm yêu khi một lần đối diện với tình yêu. Chu Sa, anh yêu và vì yêu mà đau khổ, thì chắc hẳn là anh hiểu được lòng em. Em muốn bỏ biên cương rời xa đạo tiên, sợ tóc mây tô má thắm môi hồng. Các tiếng kiều có phải em và người đó đã hẹn thề nguyện ước? Không, người ta vẫn hững hờ và xem như kẻ lạ người xa. Trời ơi, cả mình yêu lại hững hờ xa lạ, thì còn niềm đau đớn nào gần quê tất gan mà như dạng lý quan sang. Tình câm nín nâng đành tình